Xin chào tất cả mọi người. Chúc mọi người một ngày tràn đầy niềm vui và sức khỏe nha. Buổi sáng sớm ở trong rừng, bình minh lên mặt trời mọc, cũng là lúc những cái loại chim muông thú rừng ở trong rừng nó thức giấc bắt đầu một ngày mới. Tiếng chim thì nó hót líu lo ở trên đầu, còn tiếng thú rừng thì nó kêu ở phía đồi xa xa vọng lại về đây. Còn mình thì ở đây được hòa mình vào với thiên nhiên, được ngắm bình minh, được lắng nghe, chứng kiến hết những cái âm thanh của rừng. Cảm giác rất là bình yên và tuyệt vời luôn mọi người ạ. Buổi sáng những cái loại chim, những cái loại thú rừng nó thức giấc để đi kiếm ăn. Mình ở trong này thì cũng như chúng nó thôi. Cũng sau một đêm thức dậy thì cũng phải đi tìm kiếm thức ăn dành cho ngày hôm nay. Những con chim, con sóc ở trong rừng thì có nhiều lắm, nhưng mà mình không bẫy đâu. Mình lựa chọn bẫy chuột thôi mọi người ạ. Vì con chuột này thì nó có mặt ở khắp mọi nơi, mình rất dễ dàng có thể bẫy được nó. Còn chim với cả sóc thì để cho nó kêu, nó hót cho nó vui rừng thôi. Mùa này ở trong rừng những cái loại quả mà mình có thể ăn được nó qua mùa hết rồi, không còn nữa. Chỉ có những cái loại quả mà dành cho thú rừng, dành cho những con sóc, con chuột nó ăn ấy thì lại có rất là nhiều. Ui, ở đây có 2 con sóc mọi người ạ. Ở cái cây to to mình chỉ này, có 2 con sóc bông đuôi trắng bốp. Nó đuổi nhau ở cái cây này. Mình đi về đây thì nó sợ, nó giật mình, nó chạy đi mất rồi. 2 con sóc rất là to luôn. Ở ngay bên cạnh đây nó có một cái cây ấy này. Cái cây này này. Cây này là cây quả rừng mà những cái con thú rừng nó rất thích ăn. Đây này, cao chưa? Ui, cao tít lên trên kia kìa. Cái cây này, cái cây này chỗ mình người ta gọi là cây móc mọi người ạ. Quả của nó chín màu đỏ. Sóc với chuột nó rất thích ăn cái quả này luôn. Đây này, quả của cây móc nó như thế này này. Đấy, con sóc với con chuột nó rất thích ăn quả này luôn. Đây này. Còn đây là cái mẩu, cái miếng nó mà nó con sóc, con chuột nó cắn, nó rụng ở đây này. Nó cắn cái vỏ ra, nó ăn cái lõi bên trong ấy. Rất là nhiều luôn. Mình ngó qua xung quanh cái gốc cây này, thấy nó rụng cái vỏ mà cái con chuột nó ăn nhiều lắm. Để đánh bẫy ở đây là lại được nhiều đấy. Mình đang đi đến đây lại gặp có một cây độc ở đây này mọi người. Cái cây này trước đây mình đã từng chia sẻ một lần rồi, nhưng không biết mọi người còn nhớ không. Đây này, ở trong khung hình này mọi người đã, bằng này cái cây, mọi người đã phát hiện ra nó là cái cây nào chưa? Trong rừng rậm cái cây này nó có rất là nhiều luôn. Đây nha, mình chỉ nha. Đây này, nó chính là cái cây này này. Đây này, cây này là cây là han đấy mọi người. Loại này là loại cây là han dây ấy. Là han nó có nhiều loại lắm, nhưng mà ở trong rừng này có cái loại này rất là nhiều luôn. Đây này, trên này có một cây nữa này. Đây, mọi người thấy chưa? Đây nha. Đây này. Cái cây này mình mà đi ấy, đi lại xong rồi vô tình mình chạm phải những cái phần cạnh lá này này, nó có cái gai này. Đây này. Mình chủ động cầm vào như này thì không sao đâu, nhưng mà vô tình chạm vào đây, chạm vào những cái mép lá này thì nó đốt rất là đau luôn. Nó đau giống như là bị con bọ nẹt đốt đấy. Nên là mọi người đi mà gặp cái cây này này thì cứ tránh xa ra nha, không nó đốt cho thì đau lắm. Ui, đây mình lại phát hiện ra thêm một cây nữa này. Đây này. Một cây thuốc chữa bệnh mọc ở ngay bên cạnh một cây có độc mọi người ạ. Đây này. Cái cây này là cây thuốc đấy. Cái cây này nếu mà lấy nguyên cái thân cây này về để phơi khô, đun nước lên để uống thì nó có cái tác dụng giải nhiệt, mát gan rất là tốt luôn. Còn
cái phần lá này này, lá tươi này này, thì nếu mà ai mà bị đau răng ấy, đau răng rồi viêm răng viêm lợi ấy, thì lấy cái hái cái búp này này, cái lá non, cái búp này về để nhai cho nó, bỏ vào miệng nhai ấy, nhai một lúc là nó tẩy hết những cái chất bẩn, những cái mùi hôi, rồi là nó đỡ ngay, nó hạ nhiệt, nó làm mát ngay, nó không bị sưng, bị nóng nữa, bị tấy nữa. Đây này, nó chính là cái loại cây này. Đây này, mọi người nhìn thấy rõ không? Này, cái lá nó như này này. Đấy. Còn đây là gốc nó này. Cái loại này là cái loại nó mọc bò trên mặt đất thôi mà. Cái thân nó là thân cây dây thôi. Đây này. Nó mọc như thế này này. Đấy. Cái này rất là tốt luôn đấy. Đây này. Cái cây này mà bỏ vào miệng nhai thì nó hơi nhớt nhớt một tí, nhưng mà được cái là đang đau răng này, xong rồi là nó nóng, nó tấy, thì mình nhai cái cây này vào là một lát nữa là nó mát ngay, nó dịu ngay. Đây này. Đấy, cây này rất là tốt luôn. Cái cây là han này để đây thì cũng không có cái tác dụng gì đâu, trừ khử nó đi mọi người nha. Chặt đi, để lỡ ai mà đi qua đây thì không lo quệt phải nó nữa. Đây này. Cây này rất là nhiều luôn. Chặt nó đi. Đây lại có cây rau bồ khai này mọi người. Cây này, nhưng mà cây này nó già mất rồi. Cây nấu ăn rất là ngon luôn. Cái cây này nó cũng có cái tác dụng giải nhiệt mát gan đấy. Đây này, hai cây mọc cạnh nhau. Nhưng mà mùa này nó qua mùa nó già mất rồi. Cái cây này thì phải hết mùa đông sang tới mùa xuân nó bắt đầu nó mới mọc những cái chồi non. Nó mọc những cái chồi non lên thì mình có thể mình hái những cái ngọn đấy về nấu ăn rất là ngon luôn. Còn cái này già rồi, để đây thôi mọi người nha. Đi lại ở trong rừng như này, mình cũng hay để ý xem có cây rau nào không. Có thì mình hái về để nấu ăn luôn. Nhưng mà cái địa hình giữa rừng thế này, trên đầu mình thì toàn cây to, nó mọc, nó cớm hết xuống dưới này, nó không có ánh sáng ấy. Nên là thực vật ở dưới này nó khó phát triển lắm, nó hiếm rau lắm. Thi thoảng gặp được một cây rau thì nó lại qua mùa mất rồi. Nó lại phải sang tới mùa xuân nó mới mọc chồi non cơ. Còn bây giờ muốn có nhiều, kiếm được nhiều rau xanh để ăn thì lại phải di chuyển xuống cái khu vực thấp hơn, xuống khu vực gần bờ khe, bờ suối ấy, thì ở đấy nó ẩm ướt, nó mới mọc được nhiều, nó mới có nhiều rau mọc ở đấy. Thôi đi xuống đây đi. Xuống đây nào. Mọi người nhìn này, ở đây có một cái vách đá. Ở cái chỗ này mình phát hiện ra dấu vết của con trồn rất là rõ ràng đây luôn. Đây này. Nó đi lại qua cái đường này, đi lại qua đây, trèo lên viên đá này, đi xuống đây. Xuống đây đi sang bên kia. Nó đi lại qua đây rất là nhiều lần rồi, nên là để lại cái vết chân, vết nốt chân với cả là vết đất nó bám ở trên viên đá rất là rõ ràng luôn. Đây này, mọi người nhìn cái viên đá này. Đây, nó cứ trèo đi trèo lại cái viên đá này nhẵn hết mà. Cái chân của nó dẫm xuống đất đi, xong rồi nó dính đất, dính bùn ấy, xong rồi nó lại trèo lên viên đá này, để lại bao nhiêu đất, vết bùn ở trên viên đá này. Đây này, thấy không? Ở dưới cái chỗ đất này có rất là nhiều nốt chân luôn. Để mình quay cận cảnh ở cho mọi người xem nhá. Đây này, mọi người thấy không? Cái nốt chân nó dẫm này này. Cái nốt chân cả đây nữa này. Nốt chân nó dẫm xuống đất đi, nó in cái dấu xuống giống như là nốt chân của con mèo ấy. Đây là nốt chân của con trồn đấy. Đây này. Để nốt chân rất là rõ ràng luôn đây này. Mấy ngón chân rồi nó bấu xuống cái đất đi như này đấy. Ui, nó còn tha cả ốc vào đây nó ăn đây này. Đây là vỏ con ốc rừng ấy, nó ăn hết cái phần thịt bên trong rồi. Còn nguyên cái vỏ như này thôi. Ui, đây nữa này. Đây nữa này. Nó tha bao nhiêu ốc vào đây nó ăn đây này.
Nốt chân nhiều như này, rõ ràng như này thì có khi phải có mấy con liền ấy. Có khi đêm đến nó còn mấy con nó tụ tập ở đây, nó tha ốc về nó ăn. Như là mở hội đây ấy. Nhưng mà chồn này thì kệ thôi. Thôi không la cà nữa. Bây giờ tranh thủ đi sang cái phía khu vực đánh bẫy của mình mọi người nhá. Đi sang thăm xem đã được gì chưa. Đây, cứ chui qua cái lối này đi thôi. Cái cảnh thăm bẫy này ngày trước đây nó còn phù hợp thì mình còn quay được. Còn bây giờ người ta cấm, người ta không cho quay những cái hình ảnh đấy nữa. Nếu mà mình không tuân thủ thì YouTube người ta khóa kênh của mình vào đấy. Nên là mọi người xem thông cảm giúp mình với nha. Thôi thì mình cứ đi thăm hết một vòng xem có được con gì không. Nếu mà được thì mình dồn lại rồi mình làm mờ đi rồi mình khoe mọi người sau nha. Cái bẫy đầu tiên mọi người ạ. Nhưng mà cái này vẫn chưa được đâu. Mọi người nhìn kìa, cái hang phía bên trong tối om và trong hốc cây kìa. Ở trong này có một tổ chuột trong đấy đấy. Mình đặt cái bẫy qua phía bên ngoài cửa hang này đi. Rồi lấy lá cây chèn hai đầu này lại. Con chuột đêm nó ra thì bắt buộc nó phải đi qua lối này. Rồi đi qua cái bẫy này của mình mọi người nhá. Cắm cho nó thêm một ít lá cây ở đây nữa. Cho cái hang nó tối tối thì đêm nó mới dám ra. Không nó sáng quá. Để này đi. Rồi đi thăm cái tiếp theo đây. Này, được rồi đấy. Từ nãy tới giờ mình đi thăm hết bẫy rồi mọi người ạ. Mọi người chuẩn bị chưa? Đến 1 đến 3 nhá. Ui, con muỗi nó đốt. 1 2 3. Đây, mọi người thấy nhiều chưa? Đây này. Hôm trước chỉ một tay cầm thôi, nhưng mà hôm nay 2 tay luôn. Nhiều chưa? Mình ở trong này cứ đi lang thang trong rừng. Thấy chỗ nào đẹp là mình làm bẫy mình đặt vào đấy. Đây này, nhiều chưa? Toàn chỗ đẹp thôi. Cái mùa này thì có nhiều cái loại quả nó tới nó ăn quả ấy. Thế là mình cứ đặt bẫy vào đấy đi. Đặt được như thế này cơ mà. Đây này. Ui, thử đếm xem là được bao nhiêu con nhá. Ui, thế nào. 2 này, 3 4 5 5. Bên này 5 con nữa. Ui, thế là được 10 con. Được tròn chẵn luôn 10 con mọi người ạ. Đây này, toàn chuột rừng. Con nào con ấy cũng to. Ui, hôm nay được nhiều này. Cái chỗ này chắc tầm khoảng 3-4 cân đấy. Nhiều chưa? Chuột to thì mình bẫy được rất là nhiều lần rồi. Nhưng mà để mà trong một ngày mình bẫy được bằng này con, được hẳn 10 con to thì đây là lần đầu tiên mọi người ạ. Được rất là nhiều luôn. Đây là lần nhiều nhất đấy. Đây này. Ui, không được thì bảo không được, mà được nhiều thế này thì chốc nữa đem về làm cái khâu mà làm lông sơ chế là cũng mất nhiều thời gian lắm đấy. Làm mệt đấy. Thôi, để đây thôi, xong là mình đi về thôi mọi người nhá. Trên đường về đi qua đây, mình thấy ở đây có rất là nhiều củi khô luôn này mọi người. Mình vừa mới kiểm tra qua, toàn là củi cứng thôi. Thôi bây giờ tranh thủ lấy thêm một ít củi nữa về để đun mọi người nha. Xong số củi ở nhà cũng còn một tí thôi. Hôm nay gọi là trúng lớn rồi đấy, được rất là nhiều chuột luôn. Lấy thêm một ít củi nữa về để đun cho nó thoải mái.
Bây giờ là hơn 5 giờ chiều rồi mọi người ạ. Trời bắt đầu tối rồi. Đây này. Bên ngoài trời thì vẫn còn sáng nhưng mà ở trong rừng thì tối rồi. Hôm nay được rất là nhiều chuột luôn. Được 10 con. Thế là cả ngày hôm nay mình cũng loanh quanh làm thịt chuột là cũng đến tối luôn đấy. Làm sạch đi băm, lần này mình băm thành miếng vừa ăn như thế này. Để lúc mình ăn mình đỡ phải cắt, phải xé ra nữa. Này, đến lúc ăn thì cứ cầm cả miếng to như này ăn thôi. Đậy cái lá chuối lên cho nó hấp hơi cho mau chín. Chiều nay làm lâu quá, thế là mình nướng một con ăn trước cho đỡ đói mọi người ạ. Dọn dẹp xong thì làm được thêm một cái bát nữa này. Cái này để chốc nữa bỏ nước chấm vào trong này, chấm cho nó muối ớt cho vào trong này cho nó đàng hoàng. Còn cái này là cái thớt, treo trên này đi. Này có thịt thì lại đem ra để băm. Đây, tạm thời để đây cho nó gọn đã mọi người nha. Cái bát này mình làm bằng cái cây tre, nó còn tươi lắm. Úp lên trên này đi cho nó khô. Úp lên đây đi, trông nữa nó khá khô. Không, cái tre tươi này mình cứ để tươi này dùng thì nó không bền đâu. Mình dùng tươi này đến ngày mai ngày kia là bắt đầu là nó mốc ra là nó hỏng ấy. Mình cho lên trên này sấy khô thì nó khô rồi thì nó sẽ không bị mốc nữa. Mình sẽ sử dụng được lâu hơn, nó bền hơn. Đấy, cứ để đây thôi. Đêm trong đêm ngồi nhớ lại từng câu chuyện ngày xưa. Mẹ về đứng dưới mưa, che đàn con nằm ngủ, che từng vết quần thù. Mẹ dưới cơn mẹ lại qua khe suối dưới mưa bóng không nhắn đưa lối tiễn con qua núi. Ngồi ở lán chờ thịt nó chín, không biết làm cái gì. Mình lang thang đi xung quanh lán đây này mọi người. Thấy có cái hoa kè này hôm nay nó rụng rất là nhiều luôn. Này rụng tươi mà, còn mới mà. Hôm trước mình đi qua đây thì nó rụng có một bông thôi. Thế là thấy ít quá mình chẳng lấy. Hôm nay đi qua đây thì hôm nay nó lại rụng nhiều này. Này ăn ngon lắm, ăn nó đắng đắng nhưng mà rất là ngon luôn. Đây này, ngon chưa? Nhặt lấy một ít về để luộc ăn mọi người nhá. Ui đây này. Đây, cái này ăn rất là ngon luôn đấy. Mình rất là thích ăn cái hoa này luôn. Đi quanh quanh đây xem. À đây, cái gốc của nó chính là cái cây này. Cao lên tít trên kia. Này hôm nay gió to nó mới rụng xuống đấy. Bên này có nữa này. Đây. Hoa kè. Cái này ai mà ăn được đắng ấy thì thấy ngon. Nhưng mà ai mà không ăn được đắng thì lại không ăn được cái này đâu. Cái này nó đắng như lá đu đủ ấy. Bên này nữa này. Này. Ui, nhiều đấy. Xem nó còn nữa không. Nhặt lấy một nắm mang về làm ống tre ăn luôn. Ui, càng lúc gió càng to mọi người ạ. Đây nữa này. Cái tiếng gì ở dưới kia ấy. Tiếng gì ấy. Con gì kêu dưới kia ấy. Im nghe xem nào. Con chim diều hâu. Cái con chim diều hâu này nó kêu, biết nó kêu kiểu dọa người đấy. Ui, giờ không thấy kêu nữa. Nó kêu wow hoặc cái này này. Thôi hãy nhặt hoa kè tiếp thôi. Ui. Chắc là trời sắp mưa nên nó kêu ấy. Lâu rồi không có trận mưa nào cả. Đấy, mọi người nghe thấy không?
Không biết là điện thoại có ghi được âm thanh đấy không, nhưng mà mình nghe rất là rõ luôn. Ui, được một nắm rồi đây này. Được hơn chục bông thế này mọi người ạ. Vẫn còn mấy bông nữa nhưng mà nó ở dưới mặt đất nó héo quá. À, đây thêm một bông nữa này. Nó héo ít thì mình còn ăn được, nhưng mà nó héo quá, héo nhiều thì bỏ thôi. Đây này. Bằng này là đủ ăn rồi. Thôi, lấy về lán thôi. Lán mình thì ở tít trên này. Đi lên một đoạn nữa. Này để đâu được nhỉ? Thôi cứ để tạm thời để đây đã. Chốc nữa mình rửa qua đã, xong rồi là cho trong ống tre đi. Lam lên ăn tối mọi người nha. Rồi, để đây đi. Ui, lật được rồi đấy. Ui. Lật này xong rồi là nổi lửa lên to thêm một tí, sấy nốt cái mặt bên lại này, còn lại này. Hôm nay được nhiều thịt như này thì tha hồ mà ăn. Cái này là phần đuôi. Để sang bên cạnh đi. Ui, nóng quá. Ui, cái gian sấy mà sấy thịt chuột thôi mà như là sấy cả một nửa con lợn đây ấy. Rất là nhiều thịt luôn. Này ăn ngon lắm. Thịt chuột rừng. Ui, nó béo, mỡ nó chảy ra. Ăn tối thôi mọi người ơi. Rất là ngon luôn. Tối nay có thêm cả món hoa kè nữa. Đây này, hoa kè lam. Cho vào cái ống tre này đi. Thịt chuột nướng. Đấy. Mình có mấy quả ớt tươi để lâu quá, thế là mình không bảo quản được ấy, nó bị nhũn đi. Thế là mình mang ớt tươi về mình nướng lên, xong rồi là cho lẫn muối vào, cho vào trong cái ống tre đi, giã nhỏ quyện lại với nhau này, xong mình đem cho lên bếp đi, hơ nó nóng như kiểu rang lên ấy, xong rồi nó khô vào như này, nhìn rất là ngon luôn. Thôi, còn bây giờ thì thưởng thức thôi mọi người nha. Đói rồi, nhìn ngon lắm. Ui, ăn tối thôi mọi người. Ui, ngon lắm. Thịt chuột này mình lấy một phần ra thôi, lấy một phần ít thôi. Còn lại thì vẫn để ở trên dàn sấy này, sấy cho nó khô. Mình phải sấy nó khô thì mới bảo quản được lâu. Ui,
Mình lấy mấy miếng á, toàn là đùi chuột thôi. Xin mời tất cả mọi người cùng ăn tối với mình nha. Rất là ngon luôn. Thôi, đũa này để đây đã. Dùng tay ăn bốc thôi, không cái này nó dai lắm, dùng đũa mình không gắp được đâu. Ui, lửa cháy to quá. Ui. Cháy to này trông nó là cháy đấy, cho nó bớt bớt thôi. Ở trong rừng thì cứ như này thôi mà. Rồi, xin mời tất cả mọi người nha. Ăn một miếng này. Cái này nó hơi khô mọi người ạ, cho một tí nước vào đây chấm nó mới dính được. Ướt ướt này mình chấm vào nó mới dính. Mình muối vào miếng thịt đi. Rồi. Ngon lắm. Ui. Miếng đùi chuột như này cơ mà. Rất là nhiều thịt luôn. Ngon lắm. Tầm này mình ăn thì thịt nó chưa bị khô quá, nó vẫn còn ngon mọi người ạ. Để nó khô quá thì ăn nó cũng ngon, nhưng mà nó ngon kiểu khác. Mình thích ăn cái lúc mà nó chín mà trong thịt nó vẫn còn ướt ấy. Ăn nó ngọt, ăn nó vẫn ngon hơn. Giờ không thấy cái con chim kia nó kêu nữa. Lúc nãy còn sớm trăng sáng nó kêu. Con chim diều hâu. Con này nó thấy trăng sáng nó mới kêu ấy. Ngọt quá. Thưởng thức một miếng hoa kè mọi người ạ. Cái hoa này hoa này giống hoa bí, mình cứ thấy nó giống hoa gì mà không nhớ ra. Đây này. Hoa kè. Này ăn đắng lắm. Nhưng mà mình thích cái vị đắng của cái hoa này ấy. Chấm một ít muối ớt rất là ngon luôn. Xin mời tất cả mọi người nha. Cái hoa này nó rất là dày luôn. Đây này. Hoa nó dày lắm. Chấm ăn nó giòn giòn, sực sực rất là ngon luôn. Ăn thêm miếng nữa. Là một miếng đùi chuột mọi người ạ. Ăn thịt chuột thì phải cầm cả miếng như này ăn đấy mọi người ạ. Có đũa đấy nhưng mà mình không dùng đâu. Mọi người đừng chê là mình ăn bẩn nha. Cầm tay này nó bẩn nha. Vì đũa này gắp nó không chắc đâu. Cái thịt nó dai lắm. Mình phải cầm tay như này cắn nó mới chắc đấy. Còn dùng đũa gắp là cắn thế này nó dai là bị tuột miếng thịt rơi ra luôn đấy. Đũa không gắp nổi đâu. Phải cầm tay này ăn là mới chắc đấy. Dai lắm.
này ăn xong lại úp chả vào đây cho nó khô đi. Nào, mai dùng tiếp. Đây, để đựng muối. Đôi đũa này thì cho cắm lên trên này đi. Trời hôm nay nhiều gió nhưng mà cũng không lạnh lắm mọi người ạ. Trời nó vẫn ấm ấm thôi, cũng không rét hẳn đâu. Nào cho sang bên này cho nó gọn. Ăn xong thì bây giờ ngồi trông cái dàn thịt chuột này thôi. Cứ để cho lửa nó ở dưới hong ấm ấm lên thôi, chứ không để lửa to quá không nó lại bị khô quá. Không nó khô mất thì ăn nó mất ngon. Thôi, video hôm nay của mình đến đây cũng khá là dài rồi. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình tới giờ phút này nha. Mọi người xem đừng quên bấm vào like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình với. Xin chào tất cả. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người vào ngày mai.